Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu một cái món bánh cam bánh rán hay là bánh pate nhân thịt nha. Bên ngoài thì nó có cái độ giòn nè, bên trong thì dẻo với cái nhân thịt đậm đà. Các bạn nhìn thấy bánh không hề bị nổ nè. Thì mời các bạn xem video để biết cách làm cũng như là đăng ký kênh để nhận những video mới nhất mỗi khi mình đăng nha. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị phần bột. Mình có ở đây là bột nếp, mình dùng là 200g bột nếp. Tiếp theo là 100g bột gạo, 30g bột mì đa dụng và 20g bột năng. Chút xíu muối. Và đây là 300ml nước lọc. Bây giờ mình sẽ lường phần bột ha. Mỗi một muỗng canh mình lường vậy là 10g. Nếu không có cân thì các bạn cứ lường và nhân lên. Bột nếp mình cũng cho vô hết luôn. Muối. Trộn đều. Còn phần bột năng và bột mì đa dụng thì một chút mình sẽ cho vô sau. Nước mình sẽ lấy và mình cho vô từ từ. Thì nước này là nước lọc bình thường thôi, không cần nước nóng. Và các bạn cho vô từ từ nha, và mình trộn. Thì tùy theo cái độ hút nước của bột khác nhau cho nên cái lượng nước nó cũng sẽ thay đổi. Mình cứ trộn từ từ. Trộn đến khi nào mình thấy không còn bột khô nữa thì bắt đầu mình sẽ nhồi. Mình nhồi giống như là nhồi chè cho nước vậy đó các bạn. Bột nó sẽ hơi mềm mềm, nó không có bị nhão mà nó cũng không có quá khô. Đây cái phần bột của mình vậy là vừa nè. Nó mềm tay. Thì bây giờ mình sẽ lấy 1/3 cái khối bột này. Rồi, các bạn sẽ đem đi luộc nha. Nước nó sẽ sôi, các bạn cho cái khối bột vô mình luộc. Làm vậy thì bột của mình nó được lấy trùng, bột nó sẽ đặc lại. Và khi mình chiên nó không có bị nổ. Vì mình luộc tầm 1 phút là được rồi, không cần phải luộc lâu. Bây giờ thấy cái phần da bột ở bên ngoài nó trong vậy nè. Mình vớt lên, cho thẳng vô trong cái thau bột hồi nãy. Thì bên ngoài các bạn sẽ thấy bột nó sẽ trong trong, nhưng bên trong phần bột nó vẫn còn nguyên nha. Nó không có bị chín. Tách nó ra cho nó nguội bớt. Rồi bây giờ mình sẽ nhồi sơ nha. Bột nó sẽ dẻo á. Bột nó sẽ dẻo làm cho khối bột của mình nó đặc lại và nó không còn bị chảy nữa. Nhồi sơ rồi bây giờ mình sẽ lường bột mì đa dụng mình cho vào đây 3 muỗng canh tương đương 30g, 2 muỗng canh bột năng tương đương 20g. Bột năng và bột mì tạo cho bánh nó có cái độ giòn hơn, cũng như là mình nhồi nè, nó không có bị dính tay. Tại vì khi mà bột mà các bạn lấy trùng xong á, nó sẽ hơi nhão và mình cho bột khô vô vậy á, để cho bột nó sẽ khô lại. Nhồi sơ qua thì các bạn sẽ thấy hơi dính tay chút xíu. Và mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn sẽ giúp cho bột không còn dính nữa, và khi chiên á, cái bánh của mình nó nở căng phình và nó không hề bị nứt. Nếu như các bạn không thích mà cái bánh nó nở nhiều quá thì các bạn bỏ qua cái bước bột, bỏ qua cái bước mà mình cho dầu ăn nha, và mình dùng hoàn toàn bằng bột không. Để bột ở đó cho bột nở thì mình chuẩn bị 200g thịt xay, nửa cái củ sắn. Các bạn rửa sạch rồi mình sẽ cắt ra lát, xong rồi mình cắt sợi nhỏ nhỏ lại. Xong rồi các bạn sẽ cắt hạt lựu nhỏ nhỏ ha, càng nhỏ thì cái nhân nó sẽ càng ngon á. Củ hành tây nửa củ mình cũng cắt hạt lựu nhỏ nhỏ luôn. Cắt cho nó đều chung với củ sắn để chút nữa mình xào nhân. Nấm mèo thì mình sẽ dùng 3 tay ngâm nước cho nở, rồi cũng cắt sợi và mình cắt hạt lựu lại. Hành lá thì mình cũng cắt nhỏ nhỏ. Bây giờ đi xào ha, các bạn cho vào 2 muỗng canh dầu ăn, mình cho phần hành tây vô mình xào cho thơm, rồi cho thịt vô. Xào nhân mà các bạn có hành tây thì nó sẽ thơm thịt lắm, nó không có bị hôi á. Xào với lửa lớn cho thịt nó săn và nó rời ra. Sau khi thịt nó rời ra vậy nè, các bạn lấy củ sắn mình cho vô.
Củ sắn sắc nhỏ nên cũng nhanh chín. Và mình cũng đảo đều lên cho củ sắn nó săn lên, rồi mình nêm gia vị. Cho vào đây chút xíu bột ngọt, hạt nêm, dầu hào và cuối cùng là đường. Xóc đều lên cho gia vị nó ngấm đều vào nhân. Thì cái lượng nhân và lượng gia vị các bạn điều chỉnh nha. Mình cho vào đây 50g đậu xanh đã nấu chín. Có đậu xanh vô thì nhân nó sẽ đậm đà và nó có cái vị bùi bùi ngon hơn. Nếu không thích thì các bạn bỏ qua. Và đậu xanh đã chín nên mình cho ở bước cuối cùng. Đảo đều lên cho nhân nó thấm gia vị. Lúc này các bạn sẽ nếm lại mặn mặn ngọt ngọt. Và mình cho hành lá vô. Tắt bếp, có thể cho thêm tiêu xay. Mình thấy bột nó vừa nè. Cho dầu vô á, bột nó hoàn toàn không có bị dính. Mình sẽ lấy một cái viên vừa vừa thôi, ấn dẹp ra. Cho nhân vô. Mỗi một cái bánh thì mình phải dùng khoảng 1 muỗng nhân đi. Thì cái lượng nhân bằng nửa lượng bột. Và túm 3 góc cạnh lại. Túm 3 góc để ra được cái hình bánh pate. Rồi xong rồi. Tiếp theo mình cũng lấy một cái cục bột khác, các bạn cũng gói nhân. Bánh này mình sẽ làm bánh cam nha. Bánh cam theo kiểu quê mình thì bánh cam nó sẽ hình tròn. Túm lại và do tròn sẽ ra một cái bánh cam thịt. Làm tiếp một cái bánh pate nữa. Thì tùy theo các bạn thích bánh tròn hay là bánh vuông, bánh dài thì mình nắn. Làm xong thì mình cho qua cái dĩa nhớ thoa dầu. Xong hết rồi nè. Mình làm được 2 hình dạng tròn và pate. Thì nếu các bạn thích cái bánh rán nó hơi dài thì mình do cho nó hơi dài ra tí xíu. Dầu lúc này nó chỉ hơi ấm thôi, mình sẽ thả bánh vô luôn, không cần phải dầu sôi. Và mình để lửa nhỏ. Các bạn thả vô như vậy thì bánh không bị nổ. Vô hết rồi các bạn xay đều nó ha. Thì chút bánh nó chín nó sẽ tách ra. Mình cũng quay đều. Thì mình thấy cái bánh nó nở lên nó sẽ hơi bị chật á, nên mình vớt ra bớt để một chút cho vô chiên tiếp. Lúc này cái bánh đó các bạn thấy nó nở rồi nè. Và các bạn cũng quay ha, để cho dầu á, nó ngập trong cái bánh. Tại vì bánh nó nổi ở trên á. Và mình chiên đến khi nó vàng. Bánh nó vàng thì bắt đầu các bạn để lửa lớn lên để cho bánh nó chín đều và nó bung dầu ra ha, nó không có bị ngấm dầu. Đây chín thì tự động nó bung ra và hoàn toàn không có bị nứt. Vàng thì các bạn sẽ gấp bánh lên. Các bạn thấy nó căng không? Mình nhìn thấy cái bánh cũng hấp dẫn hơn là cái bánh nó không được nở nữa. Mình sẽ cho qua miếng giấy để cho nó ráo dầu. Và tiếp tục các bạn chiên tiếp. Và nếu mà chiên lần sau các bạn tắt bếp nha, để cho dầu nó hạ nhiệt rồi mình hãy cho bánh vô. Làm vậy thì bánh nó không có bị nứt. Và chiên lần lượt cho đến hết bột. Chiên xong hết rồi thì mình cho qua cái gỗ có lót giấy. Bánh này thì mình có thể ăn với nước mắm chua ngọt hoặc là chấm cùng với tương ớt. Đây là những cái bánh mà mình đã làm xong hết rồi nè. Không có cái bánh nào bị nứt và bị nổ hết. Bên trong thì gỗng ruột nè, bên ngoài thì hơi giòn nhẹ và dẻo. Ngon lắm luôn nè. Các bạn thấy cái bánh hấp dẫn ha. Bánh nào cũng ngon hết, nở đều. Bánh này thì mình ăn trong ngày nó sẽ ngon hơn. Rất là dẻo luôn các bạn. Cái phần bột á, nó dẻo nè. Và trong nhân thì nó đậm đà. Ngon lắm luôn á. Mình chấm nước mắm chua ngọt hay là mình chấm tương ớt gì cũng được. Các bạn có thích ăn thêm rau á, thì mình gói thêm rau vô chấm cùng.
rất là lạ miệng. Và đến đây thì mình xin kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mới nhất miễn phí mỗi ngày. Cũng như là có góp ý thì để phần bình luận nha các bạn. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.